Cuối cùng truy mệnh cũng phát hiện dâm tặc là Ân Thừa Phong. Chuyện này có chút bất ổn. Chịu chết đi. Cao thủ. Truy hồn. Cước kình lăng lệ đẩy văng thế tới của ba người. Một chọi ba mà vẫn như không, lợi hại. Nam trại tam đại hộ pháp, Trang Quỹ. Thoái công hình như đã gặp qua. Nam trại tam đại hộ pháp, Văn Đảm. Dùng cước, người quả nhiên là dâm tặc. Nam trại tam đại hộ pháp, Lôi Công. Đám người này chắc đến tìm tên dâm tặc. Hãy khoan. Ngoài nữ nhi Hồng ra, người này chỉ sợ không có hứng thú với nữ nhi trong thiên hạ. Muốn đối phó với y Lôi hộ pháp chỉ cần cho y uống rượu là được. Ân Phong dùng món binh khí độc đáo được luyện từ tơ tằm và ô kim. Thanh Thiên Trại. Nằm ở sườn núi phía nam, địa thế hiểm yếu. Trước đây là vùng đất thổ phỉ. Sau đó có một vị nam hiệp đến đây tiêu diệt thổ phỉ trừ hại cho dân. Sau đó người này thành lập Thanh Thiên Trại ở nơi đây. Sau này đệ tử thập nhất của ông là Ân Thừa Phong làm trại chủ, và vị hôn thê của chàng lại là con gái của sư phụ. Ngũ Thái Vân. Ăn dầu trá quẩy với cháo thì thấy được, còn ăn kèm với cao lương thì thật lạ lùng. Có gì lạ đâu chứ. Thực ra cao lương này ngoài ăn khô còn có thể ăn với cơm, thậm chí dùng làm ngòi dẫn thuốc nổ còn được đấy. Lý Sự Cùn. Sao vậy, vẫn còn tức giận à? Hừ, tên dâm tặc đó dám hãm hại hai cô gái trong vùng của bổn trại, còn hại ái thiếp của Hoàng Thúc, rõ ràng là muốn làm bọn ta mất mặt. Hoàng Thiên Tinh coi Ân Cửa Phong như con nên Ân Thừa Phong mới gọi ông ta là Hoàng Thúc. Hôm qua để hắn thoát coi như hắn may mắn, lần sau ta sẽ băm vằm hắn ra. Chỉ bằng cứ bình tĩnh vui vẻ để tính kế chuẩn bị cho lần sau. Tên dâm tặc có thể đào thoát còn tạo ra sự hiểu lầm bất ngờ. Hắn không những giữ được tin lành mà cả Ân Thừa Phong. Ngoài vẻ tuấn tú ra, Ân Thừa Phong còn nổi tiếng với tài năng và võ nghệ cao cường. Ân Thừa Phong cũng phát giác quy luật gây án của tên dâm tặc, nên dẫn ba đại hộ pháp đi truy bắt tội phạm. 4 người chưa kịp hành động thì nghe có tiếng đánh nhau bèn chạy đến. Nào ngờ trong lúc tối trời truy mệnh lại tưởng Ân Thừa Phong là dâm tặc nên xuất kích, tạo điều kiện cho dâm tặc trốn thoát. Qua chuyện này tôi nghĩ tên dâm tặc đó sẽ càng cẩn thận hơn đấy. Chỉ cần là người thì sẽ có sơ hở, với hợp lực của Nam trại chắc chắn sẽ bắt được tên dâm tặc. Tôi cũng muốn góp công để tên dâm tặc đó biết rằng phụ nữ không dễ bắt nạt. Ta không cho phép. Tại sao? Đơn giản là vì muội là người Nam trại còn ta là chủ Nam trại. Huynh coi thường muội. Ta chỉ biết ta chăm sóc bảo vệ muội. Lại cãi nhau, tốt nhất không nên xen vào, uống thôi. Chuyện gì vậy, không lẽ dâm tặc lại gây án? Việc này chưa qua việc khác đã ập đến, không ngờ chuyện này lại đến vào lúc này. Truy mệnh huynh, tứ đại gia sắp tan rã rồi. Vũ Lang, chàng sẽ thắng, thiếp chờ chàng trở về. Thê tử của Bắc thành chủ Chu Bá Vũ, Phượng Hân Như, ta nhất định sẽ thắng, chỉ cần thắng được Lam Nguyên Sơn, Bắc thành sẽ là thiên hạ đệ nhất gia. Lúc đó nàng sẽ là thiên hạ đệ nhất phu nhân. Trong tứ đại gia Thừa Phong và ta tình như thủ túc, Hoàng Thiên Tinh tuổi đã cao, người duy nhất cạnh tranh với ta là ngươi, Lam Nguyên Sơn. Chỉ cần đánh bại ngươi ta sẽ đứng đầu tứ đại gia. Mười mấy năm qua tứ đại gia tương trợ lẫn nhau, mỗi bên đều tự củng cố cơ nghiệp, có được thành quả đó là nhờ tứ đại gia đoàn kết tạo thành thế vững vàng bình đẳng. Nhưng đến đời này thì thế bình đẳng đó đã bị phá vỡ, thanh thế của Đông Bảo đã không còn như trước. Chu Bá Vũ thì cao ngạo, lại thêm Bắc thành có nhiều người tài nên lớn mạnh lên rất nhanh. Vì vậy tôi mới cố gắng ngăn chặn Chu Bá Vũ tham gia vụ án 13 sát thủ nhưng vẫn không được. Không may là trận đó Chu Bá Vũ lập được đại công nên được Hoàng thượng phong là thiên hạ đệ nhất gia, có điều không phải ai cũng chấp nhận chuyện đó, chỉ ít thì cũng có Lam Nguyên Sơn, người bí ẩn nhất trong tứ đại gia. Dâm tặc. Dã tâm của Lam Nguyên Sơn không phải nhỏ. Theo mật báo, Lam Nguyên Sơn đã gửi chiến thư cho Chu Bá Vũ, địa điểm và thời gian thì không rõ nhưng cho dù ai thắng trong trận quyết chiến này thì hậu quả cũng không phải nhỏ. Ha ha, người đẹp thế này thật hiếm có, hôm nay có phúc rồi. Tiểu cô nương đừng lo,
bọn ta sẽ không làm cô nương thất vọng đâu. He he, bọn ta làm Xuân Tam Miêu, nổi tiếng giang hồ về chuyện hái hoa. Ba anh em Xuân Tam Miêu này toàn là một lũ chó, chết không đáng tiếc. Số tiểu tử, không biết chết sống. Những tên này nào có phải là đối thủ của Chu Bá Vũ. Đa tạ công tử đã cứu mạng. Mọi chuyện đã qua rồi, những kẻ đó đã chết, chuyện này sẽ không lộ ra ngoài đâu. Thật không? Trời, trên đời này sao lại có người đẹp đến thế? Trong mưa gió, người thiếu nữ toàn thân ướt sũng lại toát lên vẻ hấp dẫn lạ lùng, cả Chu Bá Vũ cũng phải dao động. Lời Chu Bá Vũ nói ra như tên bắn. Công tử là Vũ Dương thành chủ. Hãy làm người phụ nữ của ta nhé. Công tử đã có Phượng Hân Như, bác thành đệ nhất mỹ nhân. Hoài bão của Chu Bá Vũ là nắm cả thiên hạ, ngoài Phượng Hân Như tuyệt đối không làm thiếp. Tôi sợ. Dù có mưa to gió lớn thì vẫn có bổn thành chủ ở bên nàng, sợ gì? Sợ người sẽ hối hận. Chuyện Chu Bá Vũ đã quyết định thì cũng như tên đã bắn ra không thể dừng, cũng không hối hận, chỉ cần nàng nói cho ta biết danh tánh. Thiếp là Tiểu Hoắc. Cuộc chiến giữa Tây Trấn và Bắc Thành có liên quan họa phúc của Võ Lâm, Truy Mệnh và Thừa Phong chia nhau ra để tìm cách hòa giải chuyện này. Trấn chủ đã rời khỏi đây mấy ngày rồi, tôi cũng không biết giờ ông ấy ở đâu. Làm Nguyên Sơn hay thật, đã đoán trước là có người ngăn cản nên không cho ai có cơ hội để du thuyết. Chỉ sợ chuyến đi của Thừa Phong sẽ không công cốc, trận chiến sẽ diễn ra ở đâu nhỉ? Đàm Đình là nơi phố thị huyên náo, người qua kẻ lại tấp nập. Đang Tết Trung Thu lên nơi này lại càng huyên náo. Rất nhiều trẻ con nô đùa. Cha, có quái nhân đang ngồi trong đình. Xuỵt, nói nhỏ thôi, người này 3 hôm trước đã ngồi đây, coi chừng là người điên, đừng qua bên đó. Người này có điên hay không chưa biết nhưng chắc chắn không phải tầm thường. Với người bình thường hoạt động liên tục 2 ngày 3 đêm là không dễ, huống chi là ngồi bất động. Người này không những không rời nửa bước mà cả một cử chỉ nhỏ cũng không có, giống như một tượng đá. Người đó đã đến, nhưng nội tâm của người này thì không một lúc nào yên. Những khổ tâm đó chỉ vì đợi một người. Vì tinh khí thần nguyên của người này và xung quanh đã hợp thành một thể, ông tự tin dù đối thủ là ai khi bước vào trong vòng tròn này ông đều sẽ thắng. Hôm nay người đó đã đến, để bắt đầu một trận tỷ võ. Người đến đó là Chu Bá Vũ. Nơi hẹn nhau là Đàm Đình hội. Một bên thì nghiêm chỉnh để đợi, một bên thì rất là tiêu nhiên. Có một điều chắc chắn là trận chiến này sẽ rất thú vị, rất đặc sắc. Trận chiến ở Đàm Đình. Trận chiến này rất quan trọng, nên cả hai đều không dễ bỏ qua. Việc chuẩn bị ứng chiến là cần thiết. Bắc thành chủ Chu Bá Vũ thì làm cho mình vui vẻ trước khi ứng chiến. Trận chiến hôm nay ta phải thắng, đánh bại được Lam Nguyên Sơn, Bắc thành sẽ đứng đầu tứ đại gia và có được 2 mỹ nhân. Sự vật đẹp nhất của thế gian ta đều có được, còn gì bằng. Tiểu Hoắc là cô gái đẹp như mộng, thuần khiết hơn Hân Như. Chàng tin rằng chỉ cần giữ được niềm vui thì dù đối phương thế nào cũng vẫn ứng phó được. Vì vậy từ lúc nhận được chiến thư cho đến giờ chàng không hề nghĩ là mình sẽ bại trận. Thậm chí đến bây giờ chàng vẫn nhớ đến chuyện tối hôm qua. Tình yêu cũng là một niềm vui. Chú báo thù lúc này vui cực độ. Vì TVA chàng vẫn tin rằng tối qua tuy rất hoang đường nhưng chính xác. Còn về phía Lam Nguyên Sơn thì lại tĩnh. Tĩnh đến mức không tạp niệm. Cả cơ thể và tinh thần chàng đều được nghỉ ngơi triệt để, đồng thời cũng tạo ra một sức mạnh sung mãn. Tâm lực chàng lúc này đã đạt đến trình độ chưa bao giờ có. Thời gian mấy ngày qua lại đạt được thành quả tốt. Chu huynh quả nhiên đúng hẹn. Tôi không đến trễ nhưng hình như Lam huynh tựa hồ đã đến sớm. Tâm tình của huynh có vẻ rất thoải mái. Cả hai đối thủ đều quan sát được mặt tốt nhất của nhau, bầu không khí rất căng thẳng. Trận chiến này tỉ thí sao đây? Tứ đại gia không phải phường lưu manh nên bắt đầu từ chỗ huyên náo và kết thúc ở chỗ yên tĩnh. Hảo chủ ý, xin Lam huynh làm chủ trận thứ nhất. Chu Bá Vũ đã hiểu được thâm ý của Lam Nguyên Sơn. Tứ đại gia này phải so tài phân cao thấp, củng cố để không tổn hại đến uy danh. Đàm Đình Phong là nơi phong nhã, động quyền cước thì không hay,
hôm nay chúng ta giao chỉ giao chiêu không phân sinh tử, nếu ai thất thủ sẽ thua. Chân nhân bất lộ tướng. Được, theo tôi biết có một địa điểm rất tuyệt. Hai vị khách quan đến xem sơn thủy hay viết chữ. Mời Chu huynh thưởng lãm. Nội lực tinh thuần thâm hậu, là Viễn Dương thần công. Làm huynh khách sáo quá. Vô Xương Quyết. Chưa từng thấy ai xem tranh kiểu này, cổ quái quá. Quả là một bức vẽ đẹp. Về nội lực hiếm có ai có thể đối địch với Lam Nguyên Sơn. Băng phong kiếm, phong hàn bất lộ. Bút lục mạnh, quả là một bức vẽ đẹp. Hai vị mua bức này chỉ có 3 lượng bạc. Chủ quán lộ vẻ kinh ngạc vì nhìn thấy một thứ đáng thấy. Sao lại thế này, ta đang nằm mơ ư? Bức họa trên giấy đột nhiên từ từ biến mất, chỉ còn lại tờ giấy mong manh. Trong tranh còn chứa phần khí hùng hồn của chúng ta. Nếu ông ta đụng vào khó toàn mạng. Chắc chắn là mình đã gặp quỷ. Viễn Dương thần công quả nhiên lợi hại, Chu mộ đến đây quả không uổng. Quá khen, băng phong kiếm của Chu huynh kết hợp với Vô Xương Quyết cũng đủ lạnh để làm người khác lạnh mình. Chỉ tiếc là bị chủ quán cắt ngang, cuối cùng vẫn chưa phân cao thấp. Trận sau đến phiên Chu huynh chủ trì. Lữ bố quả uy phong. Quan Vũ có bản lĩnh hơn, Lữ bố thua chắc. Tôi thích Lữ bố, làm huynh làm Quan Vũ nhé. Hai đại cao thủ dùng khí ngự thế của phường múa rối. Làm mộ ít động binh đao, xin Chu huynh nương tay. Mọi người đều đến xem. Hay, xem đây. Hai người truyền chân khí vào hai hình nhân nhưng hai con rối đánh nhau kịch liệt không kém hai người thật. Người xem xung quanh đều không hay biết. Chớp mắt tình hình chiến đấu đã rõ. Luận nội công Lam Nguyên Sơn chiếm ưu thế. Về chiêu thức biến hóa Chu Bá Vũ hơn một bậc. Con rối tuy làm bằng gỗ nhưng có nội lực xung kích nên đạo kình cũng không kém, khiến Lam Nguyên Sơn không có đất dụng võ. Lam chấn chủ, huynh sắp bại rồi. Nếu Quan Vũ thua thì Lam chấn chủ cũng thua, từ nay Tây Trấn phải cúi đầu trước Bắc Thành. Kết quả này Lam Nguyên Sơn thà chết, chứ không chấp nhận. Chưa chắc. Một chiêu đủ hủy cả ngọc đá. Hai luồng cảnh lực một lạnh một nóng giao nhau và tỏa ra tứ tán. Đã 2 trận mà vẫn chưa phân thắng bại. Trận cuối cùng chi bằng đấu một trận chân chính. Được. Phải phân thắng bại trước khi trời sáng mới thôi. Ai thắng thì sẽ xưng vương của tứ gia. Vô Xương Quyết, băng phong kiếm đấu Viễn Dương thần công. Một nơi khác ở Trung Nguyên, nơi núi non mây che phủ quanh năm, tách biệt hẳn với thế giới bên ngoài. Thề không cúi đầu. Nơi này hiểm yếu vô cùng, người đến nơi này nếu nhìn xuống đất thường giật mình sợ hãi. Hừ, ra tay độc ác như thế quả là Đường Vưu Vưu. Đường môn thất sát, Đường Vưu Vưu. Nói nhảm, ngươi theo ta đến đây là có ý đồ gì? Người này chính là Diễm Nhi. Ta nói ra chỉ sợ ngươi giật mình chết giấc, vậy còn vui gì nữa? Đã vậy thì ta cũng không ép. Bí mật của người cứ để xuống, Diêm Vương hãy nói. Đường môn ám khí, vô địch phóng thể. Dùng ám khí. Trả lại cho ngươi. Từng nghe Đường môn thất sát có bản lĩnh độc đáo, đừng làm ta thất vọng nhé. Đã biết ta mà còn dám động vào, Su A Đầu, nếu ngươi chán sống thì ta sẽ cho toại nguyện. Thủy Vân Tụ, nạp mạng đi. Quả nhiên là cũng có chút bản lĩnh. Su A Đầu, tạm biệt ngươi. Hê, nơi này ta hiểu từng ngọn cỏ, ta phải dụ ngươi đến đây để ngươi hết đường thoát thân. Ngươi đừng vội mừng. Bổn cô nương đã đến đây há không có sự chuẩn bị. Bởi vậy hết đường thoát thân chỉ có ngươi. Sao lại thế? Hồi hồn truy nguyệt đao. Dám động vào Đường môn, ngươi chán sống rồi. Đa tả đã quan tâm nhưng từ nay bố cô nương vẫn muốn sống để rời nơi đây. Ngươi muốn gì? Ta muốn mượn ngươi một thứ. Mượn gì? Mượn gương mặt xinh đẹp của ngươi. Rốt cuộc Diễm Nhi mượn gương mặt của Đường Vưu Vưu để làm gì? Trở lại chuyện của hai trấn chủ Nam Bắc. Lúc này đã chuyển từ đánh chơi sang đánh thật. Mất rồi. Ngươi cũng giảo hoạt thật. Hừ, trong vòng 100 trượng mọi thứ đều nhập với ta là một. Dù băng phong kiếm của ngươi có lợi hại đến đâu trong đêm tối cũng mất uy lực. Khổ công bấy lâu nay quả không vô ích, Lam Nguyên Sơn chiếm được thế thượng phong.
Ngược lại Chu Bá Vũ chỉ có thể dùng tai để đoán định nên rơi vào thế bị động. Băng phong kiếm, phong xương biến dã. Băng phong kiếm, băng đảo hải lãng. Chu Bá Vũ sử liên tiếp 2 thức băng phong kiếm tấn công Lam Nguyên Sơn. Ta quên mất tên họ Lam này đã chuẩn bị từ trước, thất sách. Chu huynh là người thông minh chắc đã biết kết quả của cuộc chiến, tốt nhất là chịu thua đi. Hả? Việc đời khó đoán, làm chính chủ chớ vội mừng. Cô xương quyết, đỉnh phong chi cảnh. Hàn cực vô xương, kinh tuyết vô thường. Lam Nguyên Sơn như rơi vào trong tuyết mất hẳn ưu thế. Tiểu tử giảo hoạt thật. Viễn dương thần công, phá phong đoạn vân. Ngay trong lúc thắng bại sắp phân rõ, một ánh sáng lóe lên trong bóng tối. Dưới ánh sáng lập lòe ẩn hiện gương mặt của một cô gái. Tên người này hình như là Tiểu Hoắc. Đừng làm hại tướng công của ta. Tướng công, nàng là thê tử của Lam Nguyên Sơn. Người một ngựa lủi thủi trở về thành Vũ Dương. Người vì thất bại mà đầu óc trống rỗng, nhưng cũng vì đầu óc trống rỗng mà thất bại. Tây Trấn tuy là đối thủ cạnh tranh nhưng cũng là đồng minh của Bắc Thành. Tiểu Hoắc lại là thê tử của Lam Nguyên Sơn. Mình đã lầm to rồi. Biết sự thật kinh hoàng này làm sao mà đầu óc Chu Bá Vũ không trống rỗng được, chàng đã thất bại. Thắng bại là chuyện thường tình của binh gia, Chu huynh chớ nên để bụng, từ nay chúng ta là huynh đệ, Tây Trấn Bắc Thành là một nhà. Ngoài việc trách mình ra, Chu Bá Vũ không còn lời nào để nói. Vì chàng biết đã thất bại vì không đủ ác độc, không đủ ti tiện, không đủ tuyệt tình. Phượng Hân như là một cô gái vừa thông minh vừa xinh đẹp. Khi nhìn thần sắc của Chu Bá Vũ, nàng chỉ im lặng dịu dàng nắm chặt tay chàng lặng lẽ đưa về nhà. Sự dịu dàng ấy làm Chu Bá Vũ giật mình cảm thấy hổ thẹn và hối hận. Chu huynh, đừng lo lắng cho tôi, chỉ nên biết rằng người Lam Nguyên Sơn sẽ khiêu chiến tiếp theo là huynh. Thời gian địa điểm, sáng mai cách Bắc Thành 10 dặm. Tên họ Lam này to gan thật, để ta xem hắn có bản lĩnh gì mà dám thôn tính tứ gia. Trong tứ gia Đông Bảo Hoàng Thiên Tinh đã giả yếu không đáng ngại, chỉ cần đánh bại N Thừa Phong thì Lam Nguyên Sơn sẽ đứng đầu tứ gia. Đường môn, tại vùng Ba Thục hiểm yếu. Nơi này có vô số lầu gác, ở giữa là một cung điện nóc nhọn như kiếm ngạo nghễ chọc thẳng vào mây. Cổng lớn to lớn như Thái Sơn. Hữu trị khách, Đường Nghênh. M Dương quái khí, người gầy đét khinh công cực cao. Tả trị khách, Đường Hoan. Mặt đầy sát khí, huyệt thái dương lõm sâu chứng tỏ là cao thủ nội gia. Đường Vưu Vưu, Diễm Nhi. Diễm Nhi lấy ra mặt của Đường Vưu Vưu để hóa trang, không ngờ Diễm Nhi còn biết cả thuật dịch dung. Khoan đã, mật khẩu của tháng này. Nguy, sao lại còn cả ám ngữ? Nếu không có mật khẩu thông hành thì ai dám chắc cô nương có phải là gian tế trà trộn vào Đường môn hay không? Tên này thừa cơ xuất trảo, xem ra ngoài thân pháp như quỷ y còn là một tên háo sắc. Người cần mật khẩu sao? Để ta cho ngươi. Vô đích phóng thủ. Không thể xem thường. Vừa rồi chỉ là nói đùa thôi mà bà Lương ra tay độc ác như thế, muốn giết người ta à? Hừ, ta không có thời gian để đùa với ngươi, coi chừng ta sẽ cho ngươi làm quỷ trị khách đó. Hừ, cũng may ta thuận tay lấy trộm vật phẩm trên người bà nương đó, nếu không thì phiền to. Diễm Nhi vừa rồi bắt chước thủ pháp của Đường Vưu Vưu nên Đường Nghênh không phân biệt được thật giả. Muốn vào đất của Đường Nôn phải qua một cây cầu bằng dây xích. Đã 2 năm rồi không ngờ ta lại quay về đây. Hóa ra Diễm Nhi đã từng ở đây, chả trách nàng lại thông thuộc Đường môn đến thế. 2 năm trước nàng ra đi. Ngày ấy tiễn đưa nàng, ngoài con hổ cực lớn còn có một người, đó là người đàn ông tối cao của Đường môn. Tôi đi đây. Tại sao nàng lại phải đi? Chỉ cần nàng nói ra thì chuyện khó đến đâu ta cũng có cách giải quyết được mà. Vì tôi không muốn nợ huynh, vì tôi vẫn muốn có lý do để rời khỏi huynh. Nàng là người phụ nữ duy nhất chủ động bỏ ta đi. Không phải họ không có gan, mà là không cần, vì ta là người đàn ông tốt nhất. Đàn bà huynh đã có quá nhiều rồi, thiếu tôi cũng đâu có sao. Ta chỉ thầm tiếc cho nàng, trên đời này sẽ chẳng có ai đáng để nàng yêu hơn ta đâu. Huynh lúc nào cũng tự đại như thế,
Tôi đã từng yêu huynh, nhưng cũng rất sợ huynh, rất ghét huynh, đó là lý do tôi phải rời khỏi huynh. Tôi tin rằng tôi sẽ tìm được người thích hợp hơn huynh, chí ít là vẫn còn một người. Ta tôn trọng quyết định của nàng, nhưng chắc chắn rằng dù nàng có tìm được người đó hay không nàng cũng phải quay về tìm ta. Không đoán đã biết, huynh là người hay ma quỷ. Từ xưa đến nay chẳng có ai mạnh hơn, hoàn mỹ hơn huynh sao? Không thể thế được, huynh là người thường cũng phải có nhược điểm. Chỉ ít thì huynh cũng không đoán được mục đích quay lại của tôi là giết huynh. Tại sao Diễm Nhi lại mạo hiểm trở lại Đường Nôn để giết Đường Thập Ngũ? Tiểu Dư, chuyến đi này chỉ sợ một đi không trở lại, huynh sẽ nhớ đến tôi chứ? Hồ Thiên Tử, Diễm Nhi, nếu có kiếp sau ta lại muốn được ăn kẹo hồ lô của nàng. Ngoại hiệu vô tình nhưng lại trọng tình hơn bất cứ ai, quả nhiên là tìm thấy huynh ở đây. Thê tử Lam Nguyên Sơn, Hoắc Ngân Tiên. Chẳng hay là Lam phu nhân tìm tôi có chuyện gì? Vô tình trong Tây Trấn nên cũng đã gặp Hoắc Ngân Tiên được vài lần. Nếu tôi nói đến đây để tìm người nói chuyện thì huynh có tin không? Không, phu nhân có chuyện gì cứ nói. Tại sao không ai tin sự thật tôi đến đây chỉ để giải bày tâm sự? Hoắc Ngân Tiên lúc này khác hẳn với lúc gặp Chu Bá Vũ, rốt cuộc đâu mới là con người thật. Đại bổ đầu có biết là cứ giữ lấy bí mật, không dám nói cho ai biết thì sẽ khổ như thế nào không? Tại hạ ngoài những việc phải nhớ ra còn những chuyện khác đều quên rất nhanh. Xem ra chỉ có đại bổ đầu mới tin bí mật mà tôi sắp nói ra. Chỉ sợ huynh không thể ngờ được phu quân của tôi vẫn còn một thân phận khác. Dâm tặc hái hoa. Hả, dâm tặc lại là Lam Nguyên Sơn. To be continued.